Shop làm ăn gì kỳ vậy? Volcanic mà. Có cái này là hai hâu mà. Sao ra cái này? Kỳ vậy? Shop làm ăn chẳng quá. Ok, tụi mình sẽ review hai em này sau. Và em này sẽ là quà giveaway của tour 4. Quà của tour 4. Đấy. Hai em này tụi mình sẽ review sau. Còn cái này mình có 3 cái destroy luôn á. Mình đặt volcanic cơ mà. Đâu có xanh. Thôi không sao. Tìm mẹ nó đi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái clip này. Video sau thì sẽ review 1 trong 2 này nhé. Còn cái hũ của mình đâu. Nè nó. Sorry các bạn.